Phật Tâm bị sát hại, Đại Lôi Âm Tông rốt cuộc sẽ phản ứng ra sao? Như Lai liệu có còn hợp tác với Thái tử Duyên Khang nữa không? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Phần phân tích giới thiệu tập 89 của Mục Thần Ký đến rồi đây. Ở cuối tập trước, ngay khi Phật Tâm ngã xuống, tiếng chuông tang của phần môn lập tức vang lên dồn dập, báo hiệu một vị cao tăng đã viên tịch, vài vị tăng nhân nhanh chóng đến hiện trường vụ án để khám nghiệm tử thi. Vạch vết thương ra xem, hung thủ lập tức lộ diện rõ ràng, kẻ thù ác chính là hộ vệ của Thái tử Duyên Khang. Chứng cứ rành rành trước mắt, hoàn toàn không thể chối cãi. Vốn dĩ chuyện này chỉ cần nói thẳng ra cho rõ ràng, Phật môn trực tiếp tìm Thái tử đòi một lời giải thích là xong. Nhưng lúc này, Phật tông lại đang cùng Thái tử bí mật mưu tính đại sự. Chuyện này liên quan đến bách tính thiên hạ, không thể để xảy ra sai sót. Vì vậy, Trường Mi tăng nhân đã bật chế độ đảo lộn trắng đen, mở mắt nói lời dối trá để đổ thừa cho Tần Mục đã sát hại Phật Tâm, còn hộ vệ Thái tử vì tốt bụng cứu người nên cũng bị Tần Mục diệt khẩu. Đối với bọn họ, giáo chủ Thiên Ma giáo dù sao tội nghiệp cũng đã nhiều, gánh thêm một cái tội nữa thì cũng chỉ như muối bỏ bể mà thôi, cho nên chúng tăng quyết định giấu nhẹm sự thật. Như Lai lão luyện từ lâu đã thấu suốt mọi chuyện, chỉ một ánh mắt đã nhìn thấu lời nói dối của tăng nhân lông mày dài. Biết rõ chuyện này là do thuộc hạ của Thái tử làm, chẳng có một xu quan hệ nào với Tần Mục cả, nhưng lão Như Lai không nói gì mà chọn cách ngậm miệng giả vờ ngốc. Ông vẫn chưa muốn trở mặt với Thái tử lúc này. Một khi vạch trần sự thật, liên minh giữa Phật tông và Thái tử sẽ lập tức tan vỡ, Phật môn sẽ lợi bất cập hại. Cho nên, Như Lai nhìn thấu nhưng không nói thấu, chủ yếu là giả vờ hồ đồ, dù trong lòng đã rõ như ban ngày. Sau đó, Như Lai trực tiếp đùn đẩy trách nhiệm để giải quyết công việc, ra lệnh cho tăng nhân lông mày dài lập tức hoàn tục, phái ra ngoài chuyên tâm đi đối phó với Tần Mục, đem cái mớ hỗn độn này ném hết cho y xử lý. Ngay khi vị tăng nhân kia vừa bước chân ra khỏi đại môn Phật tông, liền chạm mặt ngay Thái tử Duyên Khang. Thái tử vốn muốn lôi kéo người này nên đã chờ đợi từ lâu, hắn hứa rằng nhất định sẽ lấy mạng Tần Mục, diệt trừ Thiên Ma giáo. Tăng nhân lông mày dài thấy chiếc đùi lửa mới ngay trước mắt, lập tức không chút do dự đồng ý nhập bọn, trực tiếp từ một cao tăng Phật môn biến thân thành môn khách độc quyền của Thái tử, tốc độ nhảy việc nhanh đến mức phi lý. Có thể nói, Như Lai lão luyện biết Duyên Khang đế rất mạnh, chỉ dựa vào một mình ông thì e là không xử lý nổi. Vì vậy ông đã đến đạo môn, mời đạo tổ cùng chung tay tru sát hoàng đế. Đạo tổ đã đồng ý, bởi vì ông ấy cũng muốn chấm dứt cuộc cải biến này để cứu rỗi bách tính thiên hạ. Tần Mục từ miệng các đệ tử Thiên Ma giáo biết được, hoàng đế đã rời kinh thành để ra ngoài cứu trợ thiên tai khắp nơi. Hắn bỗng nhiên cảm thấy lạnh toát sống lưng, trong một giây đã nhìn thấu âm mưu. Khá lắm. Thái tử chạy đi cấu kết với Như Lai căn bản không phải nhắm vào hắn, mà mục đích thực sự là nhân lúc hoàng đế rời kinh sẽ âm thầm mai phục để ám sát hoàng đế Duyên Khang. Chuyện lớn không ổn, Tần Mục không dám chậm trễ, lập tức triệu tập tất cả các đỉnh cấp cao thủ của Thiên Ma giáo, toàn bộ thành viên tốc hành đến Bá Châu phủ, vượt ngàn dặm tiếp viện để cứu hoàng đế. Một trận đại chiến kinh thiên động địa sắp sửa bùng nổ. Trong khi cơn bão chiến tranh đang cận kề, thì ở một góc khuất khác của vương triều, có một đạo tâm thuần khiết cũng đang bắt đầu rạn nứt trước thảm cảnh nhân gian. Đó chính là lúc minh tâm của Phật tông xuống núi du ngoại Duyên Khang, tận mắt chứng kiến cảnh tượng địa ngục trần gian. Trong nước Duyên Khang nạn đói hoành hành, bách tính không thu hoạch được một hạt ngô. Những người dân đó đến cực điểm, thậm chí bắt đầu ăn thịt người. Bản thân hắn cũng bị những người dân đó đến phát điên truy đuổi mấy lần. Trước đây, hắn một lòng tụng kinh niệm Phật, kiên tin Phật pháp có thể phổ độ chúng sinh, giải cứu nhân gian đau khổ. Nhưng sau khi tận mắt chứng kiến thảm cảnh nhân gian, đạo tâm xuất hiện vết nứt, minh tâm không còn muốn ở lại ngọn núi tu di để dạy sự giả tạo này nữa. Hắn từ biệt sư phụ, mang theo một cuốn Phật kinh, một mình xuống núi. Hắn dự định đi khắp hồng trần để tự mình chứng nghiệm xem Phật pháp liệu có thực sự độ hóa được chúng sinh hay không. Ban đầu hắn cứ ngỡ thế gian dẫu có khổ nạn, chỉ cần thành tâm tụng kinh là có thể an ủi được những người đang chịu khổ. Nhưng tất cả những gì chứng kiến sau khi xuống núi đã hoàn toàn đập tan nát chút Phật tâm còn sót lại trong hắn. Lúc bấy giờ, thiên hạ nạn đói khắp nơi, thi thể mất vì đói đầy đường. Lưu dân vì muốn sống sót đã tranh giành thức ăn của nhau, thậm chí còn xuất hiện thảm cảnh dùng trẻ con để lấp đầy bụng đói. Minh tâm ôm cuốn Phật kinh, hết lần này đến lần khác tụng đọc những lời khinh từ từ bi. Thế nhưng những người dân chịu tai ương đói khát kia căn bản không mang nghe lọt tai, họ chỉ đuổi theo hắn để đòi thức ăn, hoàn toàn không quan tâm đến thứ gọi là Phật pháp. Minh tâm lúc này thân cô thế cô, không một xu dính túi, suốt 2-3 ngày liền không có một hạt cơm vào bụng, bị lưu dân truy đuổi mấy lần, phải tháo chạy vô cùng chật vật. Trong lòng hắn không ngừng tự hỏi, các vị Phật cao cao tại thượng trên núi Tu Di kia liệu có nhìn thấy cảnh tượng địa ngục trần gian này không? Khi lâm vào đường cùng, hắn tìm thấy một ngôi miếu nhỏ hẻo lánh, vốn định tạm thời dừng chân, nhưng cảnh tượng trước mắt lại khiến hắn lạnh toát cả người. Tăng nhân trong miếu không lo khổ tu, lại trốn trong góc cùng nhau ăn thịt người. Vị Như Lai mà Minh tâm tôn thờ bấy lâu nay trong lòng đã hoàn toàn vỡ vụn. Hắn lao lên phía trước, lật đổ bức tượng Phật trong điện, nước mắt giàn giụa. Hắn rốt cuộc cũng hiểu ra, Phật pháp mà Đại Lôi Âm tự truyền dạy chỉ là những lời đàm luận sáo rỗng giấu trong các đạo tràng chốn thâm sơn. Những tăng nhân ngồi bệ vệ trên đỉnh núi vàng không nhìn thấy nỗi thống khổ của dân gian, họ chỉ biết đàm luận viển vông, nhìn thấu dục vọng, tích lũy công đức, chứ chưa từng thực sự ra tay cứu giúp bách tính. Một vị Phật như vậy không xứng để hắn tiêu hao cả đời đi theo, đạo tâm hoàn toàn tan vỡ, chú tiểu thuần khiết, thành kính ngày nào giờ đây không bao giờ trở lại được nữa. Đến đây thì cũng hết tập 89 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.